Chào anh chị, hôm nay Tùng Cozy sẽ dẫn anh chị đến một khu đô thị tại làng Việt Kiều Quốc tế, thành phố Hải Phòng. Thì đây là sân vườn mà Cozy đang thi công. Hiện tại nhà đã hoàn thành được 80% rồi. Thì mời các anh chị cùng tham quan cái sân vườn mà bên Cozy đã thi công nhé. Đây, vừa vào các anh chị có thể thấy là một cái cổng chào rất là lớn. Bên này thì là cây hạnh lựu. Đó, hạnh lựu, và khu bên này sẽ là cái khu vườn Nhật, vườn khô ở đây. Đấy, các anh chị có thể thấy là các cái đá bước dạo vẫn còn trồng ở đây. Về sau các bước dạo này sẽ là dẫn lối đi của sân vườn này ra tận đằng sau kia. Tí nữa Tùng Cozy sẽ dẫn anh chị quay lại cái bên này để phân tích kỹ hơn. Bức phủ điêu này thì được sơn mạ màu đồng. Đấy, nhìn rất là sang trọng. Các anh chị có thể nhìn thấy đây, cây tùng lồi ra chứ không phải là gắn vào như bình thường. Bình thường các cái bức phù điêu khác chỉ là gắn vào thôi, chỉ lồi ra một ít thôi. Đây, hẳn này, sờ tay vào được trong này này. Đây chưa? Cực kỳ là công phu khi làm những cái bức phù điêu kiểu như này nhá. Đấy, cây cối là lồi hết ra như này đây. Đấy, ở dưới tất nhiên là cây thật về sau chúng tôi sẽ trồng ở đây. Đấy, Cozy sẽ trồng hết ở dọc bên dưới này. Đây, phía bên này là sen. Đấy, trồng sen, ông lão câu cá ở dưới ao sen. Đấy, trên này đang chuẩn bị hoàn thành rồi. Đấy, cũng là mạ sơn màu đồng. Quay trở lại đây thì nhân vật chính của chúng ta là ở bên khu bên này, đó là hồ cá coi. Này, ở dưới dọc tiếp theo đây chúng ta có các cái lối đi dạo vào sân vườn này. Đây, bậc này. Đấy, chỗ này sẽ chúng tôi làm cốt cao lên một chút để về sau là bước từ sân vườn lên đây. Đó, sẽ thuận tiện hơn và nhìn nó có cái cao độ hơn. Đấy, ở bên ngoài này thì có những cái hòn đá sỏi quậy vân mây và đá vân mây. Đấy, để đặt cô đơn ở trên sân vườn. Đấy, bước vào đây chúng tôi cũng có bước dạo ở trên mặt của hồ cá coi. Đây, bước đi rất thuận tiện. Nếu mà chơi với cá thì có thể là ngồi đây chơi với cá luôn. Đấy, được chưa ạ? Rất là chill. Ở trong này view nhìn ra này. Ở chỗ này là phòng khách. Đấy, tiếp khách ở chỗ khu vực phòng khách này nhìn ra khu vực hồ cá coi này thì cực kỳ là tuyệt vời luôn. Ở trước mặt đây là thác này là thác phụ, còn bên kia là thác chính non bộ cao khoảng tầm 3 mét. Đấy, quay trở lại bên này thì ta có cái cây thông đen ở đây này, dáng bay ở đây, cây dáng bay ở đây là thác phụ, nó sẽ nằm ở vị trí này. Toàn bộ các cái dọc bờ của bên thác nước này nhá đều là thác tràn cả, nhưng là đây sẽ là thác phụ, còn bên kia sẽ là thác chính. Ở dưới này mình che cái thác phụ bằng cái cây thông đen này thì rất là hợp lý, rất là đẹp. Đấy, ngoài ra ở dưới còn trang trí thêm cả cái đá Nhật Bản này nữa. Đây là đá muối, buổi tối bật đèn lên thì rất là chill luôn, chỗ này rất là chill. Các cái ụ nước này, ụ này là để về sau sẽ trồng cây bụi ra đây. Hồ cá coi này thì cực kỳ đẹp. Toàn bộ cái dọc bờ của cái thành này thì toàn là thác nước chảy ra ở các cái khu vực này hết ạ. Anh chị có thể xem đây. Bên trong kia thì mình có thể trồng cây cối được nhá. Đây là cây tùng. Tùng này thì không phải là tùng La Hán mà là cây tùng kim cương ạ. Cây tùng kim cương mà dáng như thế này thì cực kỳ ít nhá, cực kỳ đẹp. Chủ nhà đã chọn một cây này thì cực kỳ đẹp luôn. Bay ra theo Tùng Cozy tính thì nó sẽ rơi vào khoảng tầm là hơn 2 mét. Cái cành bay ra này, như cái tay bay ra của nó cực kỳ đẹp. Các cái cọc kia là về sau sẽ sơn giả gỗ này, xong rồi là nước sẽ tràn ra ở vị trí đấy luôn. Còn cái thác chính này là cái thác điểm nhấn của toàn cái khu vực hồ cá coi này. Nước sẽ tràn ra đây, chúng tôi sẽ bố trí làm thế nào để cho cái mặt phẳng của thác nước nó sẽ thành một bề mặt phẳng. Đấy, để về sau nước sẽ chảy vào đây và sẽ chảy thành màng ra hồ cá coi này. Và tất nhiên ở dưới này nó có hệ thống lọc tuần hoàn để là trở lại cái thác này. Về sau đây các cái ụ này cũng trồng được cây này. Chúng tôi sẽ bố trí các loại cây vào đây. Đấy, ngoài ra thì có một con cóc ở đây, nhìn giống thật không? Đấy, con này trời mưa là lè lưỡi ra bắt muỗi. Khu vực họng thác ở trên này. Đấy, 3 cấp nhá. Đấy, 1 cấp nó sẽ từ trên này chảy xuống này, chảy xuống đây này, chảy xuống đây này và chảy thành màng xuống đây. Đấy, và cuối cùng là xuống hồ coi ở dưới này. Trên này trồng cây này, trồng cây bay ra là y như núi thật luôn. Trồng cây ở cái vị trí này này, đó, ở đây nữa. Đấy, cái họng thác ở dưới này thôi. Đằng sau đây thì có một cây tùng La Hán này thì là cây tùng La Hán dáng huyền. Đấy, có một tay bay ra để che cái ngọn thác này, cũng như là giống cây tùng kim cương kia. Đấy, thường là đầu ngọn thác hay là đầu thác hoặc là đầu hòn non bộ hoặc là ở
ở cái tháp phụ ấy bao giờ cũng có một cái cây tùng hoặc là các cây dáng thế để bay ra khỏi thác, nhìn rất là đặc biệt. Đấy, ở vị trí này thường đầu nhà thì chủ nhà mới chọn những cây dáng trực để bài trí, bởi vì là cây dáng trực thì nó sẽ là mang cái khí khái phong tướng của chủ nhà, cái phong cách của chủ nhà là người chính trực. Đấy là ý nghĩa của khi đặt bố trí những cái loại cây ở trong nhà. Ở dưới này sẽ là bố trí cái hệ thống lọc ở dưới này. Thực ra là rất muốn bố trí ở khu vực lọc ở chỗ khác, nhưng mà lọc ở chỗ này thì mình sẽ tiết kiệm được nhất cái diện tích của cái phần không gian. Đấy, nên đặt cái hệ thống lọc ở ngay dưới cái phần thác này. Tất nhiên là chúng tôi sẽ để một cái lỗ nhỏ để về sau sẽ có thể vệ sinh thau rửa phần lọc của hồ cá koi. Tất nhiên là cố gắng làm sao để chui vừa được xuống đây để vệ sinh, khoảng tầm là 3-4 tháng. Nếu mà thả ít cá thì có thể là đến 6 tháng mới bắt đầu là có thể thau rửa được. Ở dưới này nhá, toàn bộ khu vực dưới này chúng ta đang dẫm lên này, tôi đang dẫm lên đây này. Đấy, khu vực để bể lọc ở dưới này. Lát sân, lát đá hết lên rồi. Đằng này thì các anh đang thi công rất là bề bộn. Đó, xong 80% rồi, thế nhưng mà vẫn phải đợi nội thất rồi là lát trong nhà thì chúng tôi mới bắt đầu hoàn thiện được sân vườn. Đằng sau này là chỉ sẽ trang trí những loại cây là thực ra là những loại cây ăn quả và những loại cây bóng mát sẽ ở khu vực đằng sau này. Cây nhãn này, cây mít này, còn những loại cây ăn quả và cây bưởi này thì vào mùa của nó thì hoa cũng rất là thơm. Đây, đằng sau này là chủ yếu lại chúng tôi sẽ bố trí những các loại cây bóng mát ở đằng sau này để về xế chiều thì sẽ che nắng được cho ngôi nhà này. Chỗ này về sau sẽ trồng hết các loại cỏ. Đấy là cỏ nhung nhật hoặc là cỏ lá gừng. Nếu mà vào cái thời điểm mà nắng quá, nắng thì không sao, nhưng mà nếu mà ít nắng thì chúng tôi có thể, cái vị trí ít nắng thì chúng tôi sẽ là trồng cỏ lá gừng ở khu vực đằng sau này. Ở dưới này thì chúng tôi đang bố trí những các cái hệ thống thoát nước như là hố ga này, rồi là cấp nước, thoát nước là để có thể là nếu mà muốn tưới tay thì sẽ là để gia chủ tưới tay. Còn nếu mà là tưới tự động thì chúng tôi đã đi hết các hệ thống tự động ở dưới rồi, chỉ việc là bắt đầu chờ lên nữa thôi để hệ thống tưới tự động sẽ vận hành. Đấy, ngoài ra có cả những hệ thống thoát nước sân vườn ở đây nữa. Đấy. Ngoài ra thì đặt viên đá vân mây lớn này, trang trí thêm cho khu vườn Nhật này. Đấy, như đầu video anh chị đã thấy là những cái viên đá bước dạo kia chúng tôi sẽ xếp dọc dọc đường này, trang trí thêm những cái sỏi trắng là đi dọc đường này nữa, thì cái không gian nhìn nó đúng là phong cách của Nhật Bản luôn. Đấy, bởi vì gia chủ này thì đã định hướng là theo phong cách Nhật Bản. Đấy, làm phong cách thiền theo phong cách thiền của Nhật Bản. Đây thì bố trí cái lu nước, về sau sẽ có cái tre, nó sẽ nước nó sẽ chảy vào đây. Đấy, theo Nhật Bản, tiếng của Nhật Bản thì đây là cái vật dụng là sukubai. Theo văn hóa Nhật Bản ấy thì những người vào sân vườn sẽ, trước khi vào sân vườn sẽ rửa tay bằng sukubai này trước khi vào vườn để thanh tẩy, thanh lọc con người trước khi có thể ngồi tĩnh tâm trà đạo, hay là ngồi để suy ngẫm về công việc hay là gia đình chẳng hạn. Trước khi vào sẽ rửa tay bằng sukubai này. Cây hạnh lựu này thì của chủ nhà sẵn có từ đợt trước, mang về nhà mới này trồng, nên là dù như thế nào đi chăng nữa thì cũng là gắn bó với chủ nhà rồi, nên là chúng tôi bố trí vào đây để làm kỷ niệm giữa cái nhà cũ và nhà mới thì sẽ đặt ở đây ạ. Vâng, vừa rồi Tùng Cozy đã dẫn các anh chị dạo qua một vòng quanh sân vườn của công trình này. Thì chúng ta cùng chờ đợi siêu phẩm này trong khoảng tầm 1 tháng nữa nhé, xem kết quả của công trình này sẽ tuyệt vời như thế nào. Xin cảm ơn các anh chị, và nếu các anh chị thích video này thì xin mời like và subscribe ở nút bên dưới nhé. Xin cảm ơn. Vâng, rất cảm ơn quý vị anh chị đã theo dõi đến đây. Nếu anh chị thích xem những sân vườn đẹp mà chúng tôi đã thi công, hoặc muốn biết làm cách nào để có một sân vườn ưng ý và phù hợp nhất với bản thân và gia đình, thì hãy like video này, bấm nút theo dõi kênh Cozy ở bên dưới để thứ 6 hàng tuần chúng tôi có thể ra những video hữu ích về sân vườn cho quý vị anh chị nhé. Cozy Landscape là đơn vị chuyên nghiệp về thiết kế và thi công sân vườn phân khúc trung cao và cao cấp. Và nếu anh chị đang có nhu cầu về thiết kế và thi công một sân vườn thì hãy gọi ngay cho Cozy ở số điện thoại bên dưới nhé. Xin cảm ơn quý vị anh chị.